Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Taco TV. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn đặt vé máy bay online của hãng AirAsia từ thành phố Hồ Chí Minh tới Maldives, hay còn gọi là Maldives, thiên đường với những resort siêu đẹp, siêu sang chảnh. Như các bạn cũng biết là Việt Nam chúng ta chưa có hãng hàng không nào trong nước có đường bay thẳng từ Việt Nam tới Maldives cả, mà chúng ta phải bay quá cảnh ở Malaysia, Thái Lan hoặc là Singapore. Thì hôm nay mình sẽ cùng các bạn chọn hãng hàng không giá rẻ AirAsia để bay tới Maldives và quá cảnh ở Malaysia nhé. Đầu tiên các bạn phải vào đúng trang web của AirAsia Việt Nam. Trên mạng có rất là nhiều trang web, các bạn lưu ý chỉ có một trang web chính thức, đó chính là www.airasia.com. Còn những trang web còn lại là không chính xác nha các bạn. Nếu như các bạn khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh thì mã sẽ là SGN. Tân Sơn Nhất các bạn khởi hành từ Hà Nội thì sẽ là HN hoặc là Đà Nẵng, đại khái như vậy. Thủ đô của Maldives gọi là Malé nên mã của nó sẽ là MLE. Thì chuyến đi của mình sẽ xuất phát là ngày 17 tháng 9 năm nay và về là ngày 21 tháng 9, 5 ngày. Rồi các bạn chọn số người. Các bạn bấm hoàn thành thì tiếp theo là các bạn sẽ chọn cái chuyến bay của mình. Chuyến bay bận đi nó sẽ có rất là nhiều chuyến, thì mình lựa cái chuyến bay nào mà giá rẻ nhất và cái giờ mà hợp lý nhất cho các bạn. Mình khuyên các bạn nên chọn những giờ mà có thời gian quá cảnh ít nhất để đỡ bị mất thời gian. Ở đây các bạn có thể thấy là nó sẽ có chuyến bay sớm quá cảnh ở Thái Lan, chuyến bay quá cảnh ở Malaysia. Thì mình sẽ chọn quá cảnh ở Malaysia và quá cảnh 2 tiếng rưỡi, bởi vì bay từ đây qua Malaysia là đã mất 2 tiếng, và từ Malaysia tới Maldives cũng mất thêm 4 tiếng nữa, là tổng cộng là 6 tiếng, mà các bạn phải quá cảnh thêm 2 tiếng nữa là 8 tiếng tổng cộng, thì rất là mệt. Các bạn yên tâm là chọn thời gian quá cảnh ít cũng, nhưng mà cùng một hãng bay thì cho dù có bị delay trễ giờ thì hãng cũng sẽ chịu trách nhiệm và đền bù cho các bạn các chuyến bay khác, nên các bạn yên tâm vấn đề này nhé. Mình sẽ chọn chuyến bay lúc 1 giờ 25 phút trưa, thời gian mà vô cùng hợp lý, thì các bạn có thời gian sắp xếp buổi sáng sớm để ra sân bay Tân Sơn Nhất, không bị quá gấp gáp. Các bạn có thể thấy khi mình chọn đây thì nó sẽ tự động tính lên số người các bạn đã chọn ban đầu là 2 người thì nó sẽ tự động quy ra tiền. Bây giờ mình sẽ chọn chuyến lượt về, thì các bạn cũng nên tính kỹ. Thì mình nghĩ là tốt nhất là các bạn sẽ trả phòng vào lúc 12 giờ trưa, thì các bạn nên bay cái chuyến nào tầm buổi chiều tối để cho các bạn có thời gian thảnh thơi có thể tham quan thành phố thủ đô Malé. Mình sẽ bay lúc 8 giờ tối tới Thái Lan tầm 2 giờ sáng và ở đó quá cảnh cho tới lúc 7 giờ sáng là bay về thành phố Hồ Chí Minh lúc 9 giờ. Lượt về mình thấy là nó hơi mệt, thời gian bay trái giờ, mất sức hơn lượt đi rất là nhiều, nhưng mà giá rẻ nhất thì mình cứ chọn thôi, đúng không nào, để các bạn có thể tiết kiệm được tiền cho những việc khác. Này các bạn điền thông tin tên của hành khách vào và ngày tháng năm sinh và giới tính. Các bạn điền thông tin chính xác giùm mình, nhất là ở khoảng tên. Nó có chia ra là điền tên riêng và họ và chữ đệm riêng. Các bạn đừng để bị nhầm lẫn hai chỗ này, sẽ hoặc là nhầm lẫn thông tin cá nhân của mình sẽ gây rất là phiền toái cho về sau. Các bạn đổi vé rất là tốn phí. Điều kiện để các bạn có thể đặt vé online tại trang web AirAsia là các bạn cần phải có một thẻ ghi nợ quốc tế, hay còn gọi là thẻ tín dụng. Bởi vì khác với trang web Traveloka, các bạn không có hình thức thanh toán bằng tiền mặt tại các cửa hàng tiện lợi như clip mình đã hướng dẫn trước đây, mà buộc lòng các bạn phải thanh toán bằng thẻ hoặc có hình thức thanh toán online khác. Các bạn lưu ý vấn đề này nhé. Các bạn có thể chọn các hãng hàng không khác nhau với chi phí cao hơn để có được sự tiện nghi, nhưng mà mình chọn hãng AirAsia trong clip này để tiết kiệm chi phí, cũng như cho các bạn thấy là một chuyến đi tới Maldives tự túc thì chi phí rẻ nhất sẽ là nằm trong khoảng bao nhiêu. Thì clip đầu tiên này mình sẽ hướng dẫn các bạn đặt vé máy bay. Mình sẽ có rất nhiều clip về chi phí khách sạn, ăn uống và đi lại ở Maldives nữa, các bạn đón xem nhé. Sau khi xác nhận thanh toán thành công thì trong web AirAsia sẽ gửi cho bạn một cái là 6 cái tự chữ và số như sau là WV64VZ. Các bạn có thể coi trong email, cái email mà các bạn đăng ký ban đầu. Thì các bạn xem lại lần nữa thông tin vé của mình được đi và được về có chính xác hay chưa, và quan trọng nhất là cái mã vé. Đây là cái mã để các bạn check in sau này, hoặc là mua thêm hành lý hay là những cái gì đó thì các bạn sử dụng tới cái mã này. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mua hành lý ký gửi và mua suất ăn trên máy bay.
Bởi vì khi đi du lịch thì các bạn chắc chắn sẽ cần mang rất là nhiều hành lý. Các bạn nên mua online luôn, hành lý ký gửi cho nó rẻ hơn là mua tại quầy. Đó là kinh nghiệm của mình. Bởi vì đây là chuyến bay dài từ Kuala Lumpur cho tới Maldives trong vòng 4 tiếng, mà thời gian là từ 6 giờ tới 8 giờ tối, nên mình sẽ mua luôn 2 suất ăn cho mình và bạn gái có thể ăn trong lúc bay. Vì tới nên là 8 giờ tối là cũng khuya rồi, nên mình sẽ đi nghỉ ngơi luôn chứ không phải mất thời gian đi ăn uống nữa. Các bạn vào lại trang web AirAsia, bấm vào hành lý, chỗ ngồi, 3 thông tin các bạn cần phải điền đó là mã số đặt vé, tên họ và tên đệm. Các bạn sẽ điền họ và chữ đệm của mình chứ không phải là tên. Và cuối cùng là nơi xuất phát, mình chọn là thành phố Hồ Chí Minh. Rồi các bạn bấm search và trong đây sẽ có những cái danh mục như là thêm món ăn, thêm hành lý, thêm bảo hiểm, lựa chọn chỗ ngồi và đặt trước hàng miễn thuế. Thì mình trước tiên mình sẽ chọn là thêm món ăn. Thì trong đây các bạn sẽ thấy nó có 2 mục, đó là khách hàng 1 và khách hàng thứ hai, đó là tương đương với 2 vé của mình. Dịch vụ bổ sung này các bạn sẽ thấy có hành lý, bữa ăn trong chuyến bay, thiết bị thể thao, tiện nghi chuyến bay, sử dụng phòng chờ tối đa 3 tiếng. Thì ở đây mình chỉ quan tâm tới hành lý và bữa ăn trong chuyến bay. Thì mình đi với 2 người thì mình nghĩ là chỉ cần mua hành lý ký gửi cho một người là được rồi, là 20 kg là dư sức rồi. Bởi vì các bạn có thêm 14 kg xách tay nữa, nên tổng cộng là các bạn có 34 kg cho 2 người. Nên mình sẽ chọn trong từng chặng bay, cụ thể là Sài Gòn, Kuala Lumpur, Maldives, và lượt về là Maldives, Thái Lan, và từ Thái Lan tới Sài Gòn. Mình chỉ chọn mua hành lý ký gửi cho một người. Rồi sau đó mình sẽ chọn bữa ăn trong chuyến bay. Bởi vì bay 4 chuyến tất cả thì mình chỉ mua chuyến Kuala Lumpur tới Maldives. Như mình nói trên là cái giờ đó từ 6 giờ tới 8 giờ tối thì cần phải ăn. Còn những cái chuyến bay khác thì trong cái phạm vi giờ mình nghĩ là sẽ ăn tại sân bay sẽ tốt hơn, thoải mái hơn là ăn trên máy bay, nên mình sẽ không mua. Mình sẽ mua duy nhất chặng Kuala Lumpur tới Maldives. Đây mình sẽ chọn thử một món cơm gà, phần 60 mấy ngàn cũng không đến nỗi cho một chặng bay quốc tế. Khi các bạn đã chọn xong thì các bạn tiếp tục chọn qua hành khách thứ hai. Mình chỉ cần như các bạn thấy thì nó chỉ mở việc check-in cho chặng đi sau 39 ngày nữa và chặng về sau 44 ngày nữa, có nghĩa là cách hơn 1 tuần trước lúc bay. Thì đến lúc đấy các bạn nhớ check-in để có thể đỡ được một phần công đoạn nào đó. Và đây là những kinh nghiệm của mình.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau. Xin chào tạm biệt.